quay trở lại với Lisa Channel, và ở video ngày hôm nay chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm ngôi nhà bánh kẹo này nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ in ra những cái trang này trước nè. Hoặc là các em có thể bấm dừng video lại và chúng ta sẽ vẽ theo nha. Rất là đơn giản thôi nè. Và các em hãy chuẩn bị cho chị kéo nè, băng keo trong nè và hồ dán nè. Sau đó chúng ta sẽ cùng xem video của chị và chúng ta sẽ làm theo từng bước giống như chị đã làm nha.
Vậy là các em cũng đã làm xong quyển sách của mình rồi đúng không? Và các em ơi, các em thích quyển sách như thế nào thì hãy bình luận cho chị biết ở ngay bên dưới video này nhé. Và chị sẽ cố gắng làm cho các em cùng xem nha. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh nhé.